Bài thơ Tết về rồi phải không? Tết về rồi phải không? Bé đợi mong mòn mỏi, đợi để được đi chơi, đợi để được lì xì. Tết về rồi phải không? Bé du xuân cùng mẹ, ngắm mai đào nở rộ, chào đón điều an lành. Tết về rồi phải không? Bỏ qua mọi chuyện cũ, ấp ủ những ước mơ, cho một năm hy vọng. Tết về rồi phải không? Gia đình cũng đoàn tụ, chào câu chúc an khang, vạn điều may sẽ đến. Bài thơ Bé chúc cả nhà. Năm mới bé chúc cả nhà hạnh phúc, sung túc đủ đầy, gặp nhiều vận may, lộc tràn xuân mới, niềm vui phơi phới, thịnh vượng an khang, tấn tới giàu sang, dồi dào sức khỏe. Kính chúc, kính chúc. Bài thơ Bé gọi mùa xuân. Xuân ơi về chưa? Bé đang đợi, đợi màu nắng vàng, cánh én bay, đợi nụ hoa hồng bừng tỉnh giấc, đợi cơn gió nhẹ xua tan mây. Xuân ơi về chưa? Bé đang đợi, đợi bánh mứt, kẹo quà đầy mâm, đợi mẹ mua về cho áo mới, đợi tiếng nói cười rộn rã vang. Xuân ơi về chưa? Bé đang đợi, đợi gọi tên hai chữ đoàn viên, đợi may mắn, thịnh vượng an khang, đợi một năm yên bình hạnh phúc. Bài thơ Tết về đến ngõ. Mai đào khoe sắc thắm, lộc biếc cành xuân sang, bé mừng vui hỏi nhỏ, phải chăng Tết đã về? Tết nhuộm màu tươi vui, nơi gia đình đoàn tụ, Tết thổi bay giá lạnh, đem ấm áp về nhà. Bé yêu Tết lắm nhé, được mặc quần áo mới, xong chơi không lo nghĩ, lại được thêm lì xì. Nhanh chân ra đón Tết, bé chạy vội chạy vàng. Tết à, Tết ơi Tết, phải chăng đến ngõ rồi? Bài thơ Bé chúc Tết ông bà. Năm cũ vừa qua, bước sang năm mới, hôm nay cháu tới, kính chúc ông bà sống lâu sức khỏe, trẻ mãi không già, yêu thương thuận hòa, cửa nhà sung túc, hạnh phúc an khang, ơn trên thương ban, suốt năm may mắn, làm ăn phấn chấn, phúc lộc thọ tài, ông bà hưởng trọn. Đôi lời cháu nhỏ xin kính dâng lên, ông bà đừng quên lì xì cho cháu, làm mới lấy hên, cháu xin cảm ơn ông bà. Tết đến, chúng mình được thêm một tuổi, được ông bà lì xì thật là vui. Bài thơ đến đây là hết rồi, hẹn gặp lại các con.